Xin chào các bạn đã quay lại với kênh của Ba Bình Dương. Hôm trước mình đã chia sẻ cách làm kim chi cải thảo và kim chi dưa leo chuẩn vị Hàn. Hôm nay mình tiếp tục chia sẻ với các bạn cách làm kim chi củ cải nha. Là một món ăn kèm chống ngấy rất ngon và lạ miệng cho cả nhà trong dịp Tết này. Đây là thành phẩm kim chi củ cải của mình đây. Kim chi đặc trưng với màu đỏ bắt mắt của bột ớt hòa trộn với củ cải trắng và xen lẫn hành lá xanh xanh, nhìn thôi đã thấy thèm rồi. Củ cải rất giòn, khi lên men có vị chua cay nhẹ, hòa quyện cùng với mùi thơm nồng nồng của ớt và các gia vị rất vừa vặn, làm nên món kim chi vô cùng hấp dẫn. Nào, mời cả nhà cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu để làm món kim chi củ cải mình có để trên bảng nguyên liệu, mọi người cùng tham khảo nha. Ở Việt Nam mình không thấy loại củ cải lớn và chắc như củ cải ở Hàn, nên mình sẽ làm bằng củ cải trắng này. Lựa những củ tròn chắc, không bị xốp nha mọi người. Mình bào vỏ ngoài và rửa sạch nha. Mình sẽ cắt khúc khoảng 5 cm như thế này. Rồi cắt dọc với bề dày khoảng 5 đến 6 ly để tạo thành những miếng cải hình chữ nhật như thế này. Bỏ hết chỗ cải vào chậu nè, rồi rắc đều 70g muối hạt lên cải, khoảng nửa chén ăn cơm á các bạn. Trộn đều để cải ngấm đều muối. Giờ mình sẽ để cải ngâm muối chừng 1 tiếng rưỡi. Cứ mỗi 30 phút mình lại đảo đều một lần để cải ngấm đều muối nha. Trong lúc chờ đợi mình sẽ làm sốt để trộn kim chi củ cải. Cho 40g bột nếp hòa cùng 300ml nước. Mình hòa bột với nước tan cho hết rồi mới bật bếp đun sôi nhé các bạn. Đừng để cho nó bị ốc trâu. Để sôi và khuấy đều cho đến khi hỗn hợp bột và nước trở nên sệt và trong lại như thế này nè. Mình bắt xuống và đợi cho nguội nha. Tiếp tục mình cắt khúc hành lá. Với đầu hành thì mình cắt nhỏ như thế này. Đến đoạn lá mình cắt khúc khoảng 5 cm. Hành bơ rô mình cũng cắt lát như thế này. Nửa của hành tây thì mình cắt mỏng. Mình cắt lê thành miếng nhỏ cho dễ xay nha. Tôm khô thì rửa sạch ngâm mềm. Bây giờ mình sẽ xay gia vị gồm tỏi nè, gừng, lê, tôm khô cho luôn vào. Cho vào 3 muỗng canh nước mắm. Và xay nhuyễn hỗn hợp nha. Cho hết tất cả những rau củ và gia vị trên vào thau. Hành lá nè, hành bơ rô, hành tây, gia vị xay nhuyễn và đổ hỗn hợp bột nếp vào luôn. Đừng quên cho 2 muỗng canh mật ong vào. Và cuối cùng cho 3/4 cúc ớt bột Hàn Quốc vào. Các bạn có thể gia giảm lượng ớt cho vừa ăn, phù hợp với gia đình mình. Nên sử dụng ớt bột Hàn Quốc để đạt được chất lượng cũng như cho màu kim chi đẹp nhất nha. Trộn đều lên nhé. Mình quay trở lại với củ cải. Sau khi ngâm muối, củ cải đã mềm ra rồi nè. Mình có thể bẻ cong mà không bị gãy luôn. Vớt củ cải ra rổ và để ráo. Lưu ý là không rửa lại củ cải nhé. Rửa là sẽ mất đi hương vị thơm ngon của củ cải đấy. Các bạn đừng lo cải bị mặn nha. Khi kim chi lên men rất là vừa ăn nha. Các bạn xem lượng nước trong củ cải ra nhiều chưa nè.
Cho vào rổ, xóc củ cải lên như thế này để lượng nước muối dư sẽ chảy xuống hết nha. Và để ở đây cho ráo nước. Sau khi củ cải đã ráo nước thì mình bỏ hết vào thau gia vị và trộn đều lên nhé. Xoa đều như thế này nè, để gia vị thấm đều vào củ cải nha. Wow, nhìn màu đỏ đẹp mắt hấp dẫn quá. Giờ chỉ còn bỏ vào hộp nữa là xong. Các bạn nên sử dụng hũ thủy tinh. Nếu sử dụng hộp nhựa, phải có chứng nhận BPA Free để bảo đảm sức khỏe nha. Đậy kín hộp để nhiệt độ phòng từ 12 đến 24 tiếng, củ cải sẽ lên men. Sau khi lên men vừa ăn, các bạn bỏ vào ngăn mát tủ lạnh ngay để bảo quản nhé. Khi ăn lấy ra phần đủ dùng, phần thừa không bỏ trở lại. Thời gian sử dụng trên 3 tuần đó các bạn. Kim chi của mình đã được 24 giờ rồi. Mình cùng xem thành phẩm kim chi củ cải của mình nào các bạn. Wow, vừa mở hộp ra là mùi kim chi lên men bốc lên thơm quá. Kim chi đặc trưng với màu đỏ bắt mắt của ớt nè, màu trắng của củ cải, xen lẫn màu xanh của hành nữa. Nhìn thôi đã thấy thèm rồi. Mình thử nha, mời các bạn. Củ cải giòn lắm các bạn ơi. Vị chua nhẹ của kim chi mới vừa lên men, vị cay nồng nồng của ớt và mùi thơm của hỗn hợp gia vị thấm vào từng miếng cải rất là hấp dẫn, vừa ăn lắm các bạn. Món này dùng ăn kèm với thịt luộc nè, thịt ram, giò chả rất là ngon, chống ngấy nữa, hỗ trợ tiêu hóa rất tốt. Khi lên men hàm lượng vitamin C rất nhiều, giúp làm đẹp da rất hiệu quả và nhiều công dụng khác tốt cho sức khỏe. Thế mới hiểu tại sao trong những bữa cơm hàng ngày của người Hàn luôn có món kim chi. Chúc các bạn thành công với món kim chi củ cải nhé. Hãy bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để tiện việc theo dõi những video mới của mình nha. Cảm ơn mọi người đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.